Cảm ơn các khán giả của Vietcetera đã quay trở lại với chương trình Vietnam Innovators ngày hôm nay. Chúng ta rất là vinh hạnh có sự tham dự của một khách mời đặc biệt, đó là anh Võ Tuấn Bình, là founder, tức là nhà sáng lập và CEO, là giám đốc điều hành của công ty Amanotes. Công ty Amanotes là một công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực về công nghệ âm nhạc, có đúng không anh? Công nghệ âm nhạc, tạm thời em gọi như thế. Và Amanotes là một công ty có thể được gọi là một kỳ lân ở một số những cái góc nhìn rất là đặc biệt. Giả sử như là đã từng tới ngày hôm nay thì Amanotes đã có 1,6 tỷ lượt tải ở trên toàn cầu và một trong những công ty sản xuất ứng dụng âm nhạc được xếp hạng số 1 tại Đông Nam Á. Và với anh Bình thì Ruby, bản thân tôi cũng rất là vinh hạnh có cơ hội được biết anh Bình trong một vài năm vừa qua. Và thực ra anh Bình là một người rất là hiếm khi xuất hiện trước công chúng, vì thế là may mắn lôi được anh Bình tới đây cũng là một niềm vinh hạnh rất là lớn. Thì rất là vinh hạnh có được sự có mặt của anh trong chương trình ngày hôm nay. Xin chào anh Bình ạ, và cảm ơn anh đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay, và hy vọng là anh Bình có thể chia sẻ thêm một chút về bản thân mình cũng như về Amanotes được không ạ? Nói về bản thân mình thì cũng đơn giản lắm. Nói tóm gọn lại thì thường mọi hay gọi mình là điên. Điên ở đây là nói chung là theo đuổi cái passion, cái đam mê một cách gọi là điên cuồng. Bởi vì mình thất bại khá là nhiều á. Thì mình có hai cái đam mê chính là âm nhạc và công nghệ. Cho nên là thường mọi người hay gọi mình là điên. Anh nghĩ là cái sự điên đấy nó có phải là một yếu tố khiến cho mình thành công không? Mình nghĩ đấy là một cái nó thực sự là cần phải có. Đương nhiên để thành công thì chỉ passion không thì có thể nó không đủ, nhưng mà cái đấy, nếu mà có cái đấy thì chắc là cái thành công nó sẽ đến sớm hay muộn, chỉ là vấn đề thời gian thôi. Vâng, anh Bình có nói là mình đã từng thất bại khá là nhiều lần rồi trước khi mình có được một cái thành công lớn lao như ngày hôm nay cho Amanotes. Thì em rất là tâm đắc một câu nói của Jeff Bezos, là nhà sáng lập của Amazon. Ông ấy nói là tất cả những thành công qua đêm thì đều cần 10 năm để xây dựng. Thì em rất là tò mò về cái hành trình thành công qua đêm trong 10 năm đấy. Thì có thể bắt đầu từ trước lúc mà mình bắt đầu Amanotes nữa, thì trước đấy anh đã khởi nghiệp cũng khá là nhiều lần đúng không ạ? Thì mình đã khởi nghiệp trong những lĩnh vực nào và tại sao mình thất bại trước khi mình nói đến chuyện Amanotes? Ok. Cái con đường của mình thì chắc là có thể nói là tầm khoảng 17 năm. 17 năm. Tầm khoảng 17 năm. Là bắt đầu tính từ thời điểm mình có cái tầm nhìn về việc kết hợp giữa công nghệ và âm nhạc. Cách đây khoảng 17 năm. Thì từ thời điểm 2004 thì đơn giản cái thời điểm đó tự nhiên một ngày đẹp trời là muốn làm một cái gì đó big thing, cái gì để nó impact tới xã hội thật là to lớn chút. Thì lúc đấy mình review lại thì thấy bản thân mình có hai cái thế mạnh, có hai cái đam mê là âm nhạc và công nghệ, thì why not không kết hợp hai cái này lại với nhau. Thì một thời đó thì cũng còn màu hồng lắm, tầm nhìn là vậy, đam mê là vậy thôi, nhưng mà trên thực tế thì mình còn thiếu quá nhiều thứ, cho nên mình cũng start up mấy lần. 2009 thì bắt đầu lập công ty, cũng làm một cái game âm nhạc để cạnh tranh với audition, tham vọng là lật đổ audition, rồi tham vọng đưa game âm nhạc ra thế giới, nhưng mà chết sặc tiết. Chết tại sao ạ? Gọi là chết từ trong trứng nước, còn chưa kịp tung ra sản phẩm đó thị trường cơ. Bởi vì cái mô hình kinh doanh nó không hợp lý, làm cái sản phẩm nó to quá, và những cái sản phẩm so sánh với những sản phẩm hiện tại trên thị trường được sản xuất bởi những cái công ty hàng đầu ở Hàn Quốc và Trung Quốc ấy, thì rõ ràng là mình chưa thể cạnh tranh được. Cho nên là mô hình kinh doanh không tốt, cấu trúc team thì cũng không phải là mạnh, mặc dù là rất là nhiều nhân tài, nhưng mà nhân tài thôi thì những cái cấu trúc team nó không phải là bổ trợ cho nhau, toàn là những cái ông đam mê công nghệ hết. Nhiều nhân tài nhưng lại có thể là quá nhiều điểm mạnh ở một chỗ mà thiếu điểm mạnh ở những chỗ khác ạ. Chính xác. Thì sau cái đợt đó còn mấy cái lần fail nữa cơ. Nhưng mà đến 2013 thì bắt đầu gặp bạn Silver, bạn Cường, co-founder của mình á. Thì đấy cũng là một cái cơ duyên, cũng may mắn. Thì mình gặp Cường, có thể nói là cái mảnh ghép bù đắp cho mình rất là nhiều. Thì con đường nó bắt đầu suôn sẻ hơn từ đó. Cường thì em có thấy là trong hình 2 năm trước cũng được Forbes đưa vào trong danh sách là những gương mặt trẻ 30 under 30 là 30 người giỏi dưới tuổi 30. Thế thì
trước khi mà anh bắt đầu Amanos là mình đã trải qua bao nhiêu công ty trước đó? Công ty thì trải qua đối với cá nhân mình thì tầm khoảng 3 startup trước Amanos. Còn bên cạnh những cái startup mà mình tự found á, thì mình cũng có quản lý cho một số công ty Big Corp, tầm khoảng 3-4 công ty. Thế và có vẻ như từ khi Amanos ra đời tới bây giờ, Amanos đã đi được con đường rất là đúng. Thì điều gì đã giúp cho anh có thể tìm ra được con đường đúng cho Amanos đi trong những năm vừa qua? Để ra con đường đúng thì chắc là cách duy nhất là fail nhiều, thất bại nhiều và có những cái bài học thôi. Thì mình nghĩ cái đấy là cái nó cũng hơi thường thì phải thất bại rất là nhiều thì mới có được cái know-how về mặt khách hàng, biết là khách hàng muốn gì, đưa ra được một cái chiến lược nó hợp lý đúng đắn, tích lũy được nhiều cái kinh nghiệm. Thì chắc là cái quan trọng nhất là fail nhiều, học nhiều nhất có thể. Vâng, thế ban nãy anh Bình có nói là cái sản phẩm hồi đầu trước khi mình thành lập Amanos trước đó có làm sản phẩm nó lớn quá đúng không ạ? Thì cái sản phẩm của Amanos bây giờ nó có còn lớn nữa hay không, hay là những sản phẩm theo một cái định hướng chiến lược khác? Chiến lược khác rất là nhiều á. Cái sản phẩm đầu thì tất nhiên cái khái niệm lớn cũng là khái niệm tương đối thôi. Cái lớn ở đây có nghĩa rằng là cái sức của mình á, hồi đó thì cái công ty đó đầu tư khoảng 4 tỷ gì đó. Nói chung là đối với mình là con số khá là lớn ở cái thời điểm đấy. 2009. Thì thời điểm đó đối với mình là con số lớn. Và mình làm ra một cái sản phẩm mà đâu đó hơn 1 năm rưỡi, 2 năm còn chưa tung sản phẩm ra thị trường, hơn 1 năm còn chưa tung sản phẩm ra thị trường, còn chẳng hiểu là khách hàng muốn cái gì. Thì lớn theo cái kiểu nghĩa là làm quá nhiều chức năng, làm chậm, nó quá sức đối với mình. Nó không phải là cái thế mạnh của mình làm tốt. Thì cái chiến lược của mình sau đó là thay đổi hoàn toàn. Cái thứ nhất là mình chuyển đổi từ cái nền tảng PC qua mobile. Nó vừa là trend hơn, vừa sức mình hơn. Và cái triết lý ở đây mình thay đổi hoàn toàn, là rất là tập trung vào cái triết lý sự đơn giản. Còn trước đó thì gọi là cứ nghĩ là làm nhiều thì tạo ra được nhiều giá trị, nhưng mà bản chất là nhiều khi những cái thứ đơn giản nhất nó lại tạo ra nhiều giá trị nhất. Cho nên tập trung hoàn toàn vào cái sự tối giản, sự đơn giản, và mang lại nhiều cái trải nghiệm người dùng nhất có thể thông qua cái sự đơn giản đấy. Và có vẻ như là tất cả những cái game âm nhạc của Amanos trong các cái bảng xếp hạng đều những game âm nhạc được thiết kế rất là đơn giản, trải nghiệm rất là đơn giản, nhưng cũng rất là hot đối với người dùng, đúng không anh? Vậy thì cho em hỏi một chút tò mò là tại sao Amanos lại chọn thị trường Mỹ và thị trường châu Âu là thị trường trọng tâm trước, chứ không phải thị trường Việt Nam để phát triển những cái game âm nhạc của mình? Cái thứ nhất là đầu tiên là nó đến từ cái tầm nhìn. Ở Amanos có một cái slogan là everyone can music. Thì cái tầm nhìn của mình là làm thế nào mà có thể tất cả mọi người đến toàn bộ cái thế giới là đều có thể enjoy music, có thể tương tác về âm nhạc. Thì từ cái vision là everyone can music thì mình muốn làm global. Mà muốn đánh global á thì phải đánh Mỹ. Đánh Mỹ trước tiên, bởi vì Mỹ là cái thị trường quan trọng nhất. Thông thường trừ một vài cái thị trường đặc biệt như là Nhật hay là Trung Quốc ấy, còn lại thì cơ bản nếu như mà nó đã chứng minh được ở Mỹ thì thường nó sẽ work cho rất nhiều nước khác trên thế giới. Cho nên đấy là cái lý do mình chọn. Tất nhiên thì ngoài từ cái việc là đi từ tầm nhìn đó thì đương nhiên mình cũng có một số cái phép test để chứng minh là cái mô hình kinh doanh nó có thể work ở global, cho nên cũng dành 1-2 tháng để test thử cái mô hình kinh doanh có thể kiếm tiền bằng từ quảng cáo ở global hay không. Thì sau khi dành 1-2 tháng để mình test, mình thấy là nó work, nó có thể kiếm tiền được, có thể sống được, thì mình vậy thì nó quá match với cái vision của mình rồi. Thế khi mà mình chọn đánh thị trường Mỹ đầu tiên thì cái thử thách khi mà mình đánh thị trường Mỹ là gì ạ? Hồi đó thì challenge cũng khá là nhiều. Cái thứ nhất là làm toàn bộ đội ngũ của mình là ngồi ở Việt Nam, đúng không anh? Đúng rồi. Cái thứ nhất là về khía cạnh về mặt marketing ha. Mặt marketing thì gần như là hồi đó thì làm gì có nhiều tiền đâu. Gọi là zero marketing, không đồng. Có khi đôi khi không có tiền lại khiến cho mình thông minh hơn và tìm ra giải pháp tốt hơn. cũng có thể.
Thì là cái thứ nhất là không có tiền, cái thứ hai nữa là cũng có gặp khá nhiều vấn đề. Làm trò chơi game âm nhạc thì các cái vấn đề về bản quyền. Thường thì thời điểm đầu mình không có tiền để mua những cái bài hát mà khách hàng họ thích chơi. Thì là nó có những cái khó khăn như vậy. Có một cái điểm nữa cũng khá là quan trọng, đó là ở cái dòng sản phẩm đó ấy, mình có một cái bạn competitor khá là lớn. Thời điểm đó có một bạn competitor ở Trung Quốc khá là lớn và đã rất là thành công rồi. Cho nên là cái việc mà để có thể cạnh tranh với họ trong khi mình là mới toanh, thì đó là cái challenge đó. Vậy là với 3 cái thử thách đó thì nói đến thử thách về marketing không đồng, làm thế nào để Amonos có thể phát triển được một lượng người dùng lớn như vậy, mặc dù là cái tiền đầu tư vào marketing gần như là bằng không, hoặc là coi như bằng không, đúng không ạ? Cái cách duy nhất mà có thể cạnh tranh trong cái thời điểm đó thì là sản phẩm. Phải thực sự là focus vào sản phẩm và phải tạo ra được nhiều cái giá trị. Thì thực ra thì con đường của Amonos tại thời điểm đó nó cũng có 2 cái step. Cái first step là mình cũng cố gắng làm thế nào đó để học hỏi nhanh nhất có thể. Thì thậm chí cái thời gian đầu mình cái sản phẩm ban đầu nó không có quá nhiều khác biệt, tương đối giống với sản phẩm của đối thủ cạnh tranh, nhưng mà mình chỉ có một cái lượng khách hàng nhỏ thôi, mới giúp mình để hiểu hơn về khách hàng. Sau đó thì mình cộng với cái việc là những cái bài học về thất bại trước đó, mình rất hiểu về khách hàng rồi á, thì mình sẽ tập trung vào 1-2 cái điểm key khác biệt. Cái sản phẩm không cần phải quá nhiều điểm khác biệt so với đối thủ cạnh tranh, nhưng mà chỉ cần duy nhất 1 hoặc 2 cái điểm. Cụ thể cái điểm khác biệt của sản phẩm lúc đấy mình tên là gì ạ? Sản phẩm là hồi đó là Magic Tiles. Magic Tiles. Với sản phẩm cạnh tranh của đối thủ Trung Quốc thì là cái điểm khác biệt đó là gì ạ? Thì cái điểm khác biệt ở đây đó là cái trải nghiệm âm nhạc. Cái trải nghiệm âm nhạc nó khác nhau. Thì trong khi cái sản phẩm của đối thủ cạnh tranh thì họ tập trung vào cái việc mô phỏng một cái chiếc piano. Thì cái trải nghiệm mô phỏng thì nó sẽ giống hơn. Thì họ tốt mình hơn ở mình cái điểm đó. Nhưng mà về phía mình thì ngược lại, mình tập trung nhiều hơn một chút về cái trải nghiệm phần nghe. Tức là vẫn có cả 2 cái trải nghiệm, vừa là mô phỏng về việc chơi nhạc cụ, nhưng mà lại có một cái trải nghiệm về nghe nhạc. Thì cái âm nhạc của trong cái sản phẩm của mình thì chất lượng nó cao hơn, cho nên nó thỏa mãn cái tai, cái trải nghiệm phần nghe nó sẽ tốt hơn. Và đó là một đặc điểm khác biệt, nhưng mà tạo ra một sự khác biệt và một cái lợi thế cạnh tranh rất là lớn. Mình nghĩ đấy là cái điểm unique selling point. Đương nhiên thì nó vẫn sẽ có một vài cái điểm khác biệt khác, nhưng mà đấy là cái điểm mà sản phẩm sẽ focus nhất. Và đó có phải lý do tại sao mà người dùng họ tự giới thiệu tới những người dùng khác, dẫn tới mình có được một cái chiến lược marketing không đồng không ạ? Có thể nói là như vậy, bởi vì là giai đoạn đầu do là mình không có tiền để marketing, thì đương nhiên cái nguồn viral giới thiệu lẫn nhau, cái bản thân cái sản phẩm nếu mà nó đủ chất lượng thì mọi người sẽ giới thiệu lẫn nhau để sử dụng. Vậy thì từ Amonos thành lập từ năm 2010 bao nhiêu anh nhỉ? 2014. Bây giờ là thực ra chúng ta tới tuổi số 8, cũng không phải là một tuổi đời quá dài. Và cái khả năng mà Amonos có thể thu hút được lượng người dùng thực sự phải nói là một con số rất là khủng khiếp, 1,6 tỷ lượt download, trong khi dân số toàn thế giới, ở trên toàn thế giới của chúng ta chỉ có khoảng hơn 7 tỷ người thôi. Thì đây là một con số mà có thể gọi là một phép mầu nhiệm, hoặc là không hẳn phép mầu nhiệm nữa, có thể gọi là một cái thành tựu vô cùng lớn lao, một thành tựu vĩ đại. Và rất là nhiều startup thường khi mà họ làm những cái sản phẩm công nghệ như thế này thì cái cuộc chơi khó nhất của startup đó là scale. Thì scale từ khi bắt đầu cho tới 1 triệu đó là một cuộc chơi rất là khó rồi, từ 1 triệu tới 10 triệu, rồi từ 1 triệu đến 100 triệu, rồi từ 100 triệu đến 1 tỷ nữa. Thì anh chia cái giai đoạn scale của mình thành những cái giai đoạn như thế nào, và trong mỗi một giai đoạn scaling thì nó có cái gì khác nhau ạ? Ok, cũng có khá nhiều cái giai đoạn khác nhau, nhưng mà cơ bản thì vẫn gọi là có 2 cái giai đoạn chính. Cái giai đoạn đầu thì mình cần phải chứng minh cái mô hình kinh doanh là nó work. Mô hình kinh doanh là nó có thể sustainable, nó có thể scale được. Và cái giai đoạn sau là tập trung vào về scale. Nếu mà nói tới đây thì cho em tò mò hỏi một chút, mô hình kinh doanh của Amonos là gì ạ? Mô hình kinh doanh của Amonos thì nó cũng càng ngày nó càng to bự hơn. Nhưng mà cái thời gian đầu á, thì mô hình kinh doanh tập trung nhiều vào trò chơi âm nhạc.
Đó, còn nếu như mà xét với cái tổng thể hiện tại của Amonos thì cái mình muốn hướng tới nó là một cái hệ sinh thái âm nhạc tương tác, bao gồm cả từ giải trí cho tới giáo dục, bao gồm cả những cái ứng dụng trò chơi âm nhạc và bao gồm cả những cái ứng dụng là giáo dục âm nhạc. Nhưng mà cái thời gian đầu thì cái mô hình kinh doanh chính nó vẫn là cái trò chơi âm nhạc. Và trò chơi âm nhạc đấy anh monetize, là anh kiếm tiền từ trò chơi âm nhạc đó bằng cách nào ạ? Có phải là người dùng trả tiền để chơi, hay là người dùng coi quảng cáo, hay là cái gì khác? Có hai cái nguồn chính, hai nguồn doanh thu chính. Nguồn thứ nhất là kiếm tiền từ quảng cáo và nguồn thứ hai là subscription. Có nghĩa rằng là họ có thể chơi free với một số cái bài hát nhất định, nhưng mà với một số bài hát đặc biệt hot, những ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng thì họ cần phải subscribe để mà có thể chơi một bài hát bất kỳ. Vậy là hai cái cách monetize khác nhau cho Amonos. Quay trở lại như ban nãy mình đang nói về câu chuyện scaling, là mỗi một giai đoạn thì nó sẽ có những cái khó khăn khác nhau, nó cũng có những cái thử thách và thuận lợi khác nhau. Và bước đầu tiên mà Amonos làm sẽ là xác định ra một mô hình kinh doanh mà nó có hiệu quả và nó có thể scale lên được, đúng không ạ? Thì vẫn là câu chuyện mà con số 1 tỷ là con số rất là lớn. Thì làm thế nào anh scale từ 0 lên 1 triệu, từ 1 triệu lên 10 triệu, từ 1 triệu lên 100, từ 100 lên 1 tỷ. Yeah. Ok. Thực ra thì mình không quá quan tâm vào cái việc các cái con số là 10 triệu, 100 triệu hay là 1 tỷ. Cái bản chất là ban đầu cái mô hình kinh doanh nó, kể cả trường hợp Magic Tiles là một cái sản phẩm rất là thành công rồi ha, thì trong cái lĩnh vực trò chơi á, thì đôi lúc có một cái sản phẩm này nó success nhưng chưa chắc những cái app game khác của mình là nó sẽ success. Cho nên nó vẫn chưa phải là chứng minh được hoàn toàn cái mô hình kinh doanh đó. Cho nên là cái thời gian đầu á, thì mình làm thế nào khi mà có một cái sản phẩm thành công rồi thì mình phải tận dụng nó để có thêm cái learning về know-how về khách hàng, và mình phải công thức hóa nó đi, phải công thức hóa được. Chứ vẫn rất nhiều công ty, nhiều đội, nhiều team vẫn có thể thành công với một sản phẩm, nhưng mà không lý giải được tại sao mình thành công và không tái hiện được những cái thành công đấy. Anh vừa nói tới việc là mình cần phải tận dụng được một cái game mà mình đã làm thành công rồi, xong sau đó là mình công thức hóa cái thành công đó để mình có thể nhân bản nó ra được, đúng không? Nhưng mà thực ra thì cũng như anh vừa nói tới là đôi khi nó không công thức hóa được và nó cũng không thể tái hiện được cái công thức thành công đó. Mà Amonos đã tung ra bao nhiêu sản phẩm rồi ạ? Thời điểm hiện tại thì có hơn 30 cái trò chơi âm nhạc khác nhau và đang có một số cái ứng dụng âm nhạc đang được phát triển. Thì trong 30 cái ứng dụng âm nhạc và sản phẩm đó thì có bao nhiêu sản phẩm là thành công và có bao nhiêu sản phẩm được gọi là không được thành công lắm ạ? Anh có thể chia sẻ được không? Thực ra mà gọi là thực sự thành công được như là Amonos mà đánh giá là thành công thực sự ấy, thì chỉ có 3 sản phẩm thôi. Và định nghĩa thành công của Amonos là gì ạ? Định nghĩa thành công ở đây cái khái niệm về định nghĩa thành công thì nó cũng hơi rộng một chút. Nhưng mà đối với trong cái mô hình kinh doanh của trò chơi âm nhạc thì mình cần phải đạt được một cái tỷ lệ, tức là ví dụ như là 10 game thì mình phải nắm bắt được là tỷ lệ thành công là ít nhất trong 10 game thì sẽ có một game là thành công. Vậy là mình đang đạt được một tỷ số vàng. Ví dụ vậy. Thì mình cần phải nắm được cái đó. Đương nhiên thì ở đây cũng không có nghĩa rằng là toàn bộ những cái sản phẩm khác là fail. Trong những cái sản phẩm còn lại thì nó có một số cái tầng khác nhau, tức là vẫn có rất nhiều sản phẩm đã đạt được cái profit. Tuy nhiên chẳng qua là nó chưa ở cái mức độ như kỳ vọng của công ty thôi. Và nếu vậy thì liệu em tò mò mình có định nghĩa một cái sản phẩm thành công là sản phẩm mà có một cái lượng người dùng nhất định hoặc là có một cái profit nhất định không ạ? Cơ bản là vậy. Thì mình sẽ có một yếu tố đó. Nó sẽ có các cái tiêu chí về mặt tài chính và tiêu chí về mặt khách hàng. Các cái chỉ số về mặt khách hàng như là retention hay là thời gian sử dụng hàng ngày. Còn về chỉ số tài chính thì là profit revenue. Ban đấy anh Bình cũng có nói tới là mình sẽ công thức hóa những thành công đó, mình tiếp tục mình xây dựng trên những cái công thức đó. Tuy nhiên là thực ra đến thực tế thì mình xây dựng trên công thức đó nhưng chưa chắc nó thành công, đúng không anh? Thế thì yếu tố gì mà anh thấy là nó dẫn tới thất bại?
Ý của bạn là cái thất bại của những cái game thất bại. Vâng. Mặc dù mình vẫn mình vẫn theo công thức thành công đó. Cái từ thất bại thì kể cả trong cái lĩnh vực về game thì cái đó, một game thất bại nó khác với cái việc là một cái mô hình kinh doanh thất bại. Hai cái đấy nó khác nhau. Hoặc là ngược lại, một cái mô hình kinh doanh thành công không có nghĩa rằng là trò chơi nào lúc sản xuất thì cũng sẽ thành công. Cho nên cái việc mà mình apply, mình follow cái mô hình đó nhưng mà vẫn có những sản phẩm thất bại thì là chuyện bình thường. Cái quan trọng nhất là mình phải chứng minh được là cái mô hình kinh doanh, cái công thức của cái mô hình kinh doanh đó nó work. Thì cái đó là cái mà Amnos đã làm được. Vậy Amnos có thể chia sẻ một chút trong cái công thức của mô hình kinh doanh thành công không ạ? Trong cái công thức của mình thì của Amnos thì cũng khá đơn giản thôi. Cái thứ nhất là tập trung vào cái sự đơn giản, và cái thứ hai là Amnos đưa ra một cái khái niệm gọi là musicalization, có nghĩa rằng là âm nhạc hóa, gia tăng cái giá trị của cái sản phẩm bằng âm nhạc. Đó, cho nên là gần như là tất cả những cái game mechanic, những là các cái kỹ thuật thì Amnos đều có thể gia tăng cái giá trị cho khách hàng thông qua âm nhạc. Đó. Thì Amnos xây dựng một cái công thức xung quanh cái việc đó. Em tò mò một chút bởi vì là hầu như những startup trong công nghệ thì thường sẽ phải phụ thuộc khá là nhiều về việc gọi vốn. Đương nhiên không phải công ty nào cũng sẽ cần phải gọi vốn, nhưng mà có nhiều công ty về công nghệ thường sẽ cần phải gọi vốn từ phía các nhà đầu tư hay các quỹ đầu tư để có thể tăng trưởng và phát triển. Riêng Amnos thì là một trường hợp giống như là một con cừu đen, tức là hoàn toàn khác biệt, là sự tăng trưởng của mình hoàn toàn là dựa vào nội lực của mình và không có cần phải thêm một nguồn vốn bên ngoài. Thì không biết là anh Bình có thể chia sẻ là làm thế nào mà mình đạt được như vậy được không ạ? Theo mình thì cái thứ nhất là cũng một phần nó đến từ sự may mắn. Mình nghĩ là nó cũng một phần nó đến từ sự may mắn, bởi vì thực chất thì cũng không hẳn là mình say no hoàn toàn phải là fundraising, chẳng qua là cái sự cần thiết của nó. Nếu như mình vẫn tự nuôi được, mình vẫn có thể tự scale được, thì nó không nhất thiết phải là fundraising. Thì mình nghĩ cái điểm mấu chốt là trong cái mô hình kinh doanh sản phẩm của bên mình thì cái cash flow nó khá là tốt, và mình chọn được một cái thị trường potential, thị trường rất tiềm năng, thị trường rất lớn, trong khi đó lại phù hợp với cái năng lực của mình, cho nên là mình hoàn toàn có thể scale được mà không cần fundraising. Ngoài ra thì bọn mình cũng có một cái chiến lược cũng khá là quan trọng, đó là mình tận dụng được cái sức mạnh của cộng đồng. Đó. Bằng cách đó là mình không chỉ tự sản xuất mà mình còn hợp tác với nhiều đối tác, nhiều developer khác, họ sản xuất ra game app, âm nhạc, và bọn mình sẽ dựa vào những cái lợi thế mạnh của mình sẽ giúp họ phát hành. Tức là bây giờ Amnos không chỉ là tự sản xuất ra những cái game đó mà cũng là một nhà phát hành và phát hành những cái game trong cộng đồng, những người developer khác làm việc cộng tác với mình. Wow. Chính xác. Cho nên khi mình mà tận dụng được một cái sức mạnh của cộng đồng á, thì lúc nay là mình sẽ mạnh hơn 10 lần của chính mình nữa. Thì đấy cũng là một cái yếu tố nó có thể giúp Amnos scale. Trong tương lai thì Amnos có kế hoạch gọi vốn để đạt được một cái tham vọng nào đó không ạ? Bọn mình có, bởi vì là thực ra thì tham vọng lớn, mục tiêu lớn, những cái mà Amnos đạt được thời điểm hiện tại thì honestly là bọn mình vẫn consider nó chỉ là cái điểm bắt đầu thôi, so với cái mục tiêu của bọn mình 5 năm tới thì nó rất là ambitious. Thế để đạt được những mục tiêu đó thì cần để tăng tốc hơn nữa, nhanh hơn nữa, mạnh hơn nữa. Cho nên là cái việc nếu như mình có right investor, có những nhà đầu tư phù hợp thì why not. Thế anh có thể chia sẻ một chút về cái ambition, tức là cái tham vọng của mình trong vòng 5 năm tới. Ban nãy anh Bình có nói tới là Amnos bây giờ không chỉ là một nhà xuất bản các cái game âm nhạc mà còn là một cái hệ sinh thái, trong đấy vừa có giáo dục và có game và có gì nữa không ạ? Amnos là định vị trong 5 năm tới á,
sẽ trở thành một công ty hàng đầu về tương tác âm nhạc. Tức là cái tương tác âm nhạc đấy nó sẽ bao gồm từ chơi game âm nhạc, học nhạc, sáng tạo ra âm nhạc. Có nghĩa là giúp người dùng có thể enjoy về music thông qua bất kỳ cái hình thức trải nghiệm tương tác âm nhạc nào. Gồm cả sáng tạo âm nhạc. Bao gồm cả việc sáng tạo âm nhạc. Có thể giúp họ giống như là những nhà producer, nhạc sĩ, nghệ sĩ. Hay là giúp họ có thể là dễ dàng được chơi được piano, guitar, trống, cho mọi nhạc cụ có thể hát hò. Thì sẽ nhiều cái hình thức tương tác âm nhạc khác nhau. Đấy là một cái tham vọng rất là lớn, và em nghĩ là đấy là một cái bức tranh chắc là sẽ có rất nhiều người dùng ra hứng thú, bởi vì không chỉ chơi mà còn có thể học và có thể sáng tạo ra được. Chắc là mỗi một người trong số chúng ta đều lớn lên và từng mơ ước là mình có thể chơi được một loại nhạc cụ nào đó. Ngày xưa em cũng thế. Trong lúc mà mình còn nhỏ mình sẽ mơ ước mình có thể chơi được một loại nhạc cụ nào đó. Tuy nhiên là để mà có thể học chơi một loại nhạc cụ thì nó cũng không phải là một thứ mà tất cả mọi người đều có thể có khả năng làm được. Đôi khi nó là vấn đề về tài chính, đôi khi nó vấn đề về mình không có cơ hội, không có thời gian. Và để Amarok có thể tạo ra được một cái hệ sinh thái như vậy thì em nghĩ là một tham vọng rất là lớn. Và chắc là sẽ làm được. Có một số người trong ngành game á, thỉnh thoảng em có một số người bạn của em trong ngành game thì có nói chuyện và nói là ngành game nó có mặt tối của nó, bởi vì là để mà thành công thì người ta phải nghiện nó. Giống như là Candy Crush thì mọi người sẽ gọi Candy Crush là cocaine theo phiên bản game. Tức là người ta phải nghiện nó, và đang nghiện nó thì đã dành nhiều thời gian trên đó, và như thế thì cái khả năng mình có thể monetize, tức là có thể kiếm ra tiền từ quảng cáo hay là từ subscription nó sẽ cao hơn. Thì không biết là anh Bình nghĩ thế nào về cái góc nhìn này ạ? Mình thì cũng suy nghĩ đơn giản lắm. Cái thứ nhất là theo mình thì không chỉ là về game mà chắc là bất kỳ cái gì ấy nó cũng đều có hai mặt của nó, đều có cái tốt, đều có cái không tốt. Cho nên đôi lúc cái tốt hay là cái xấu nó không nằm ở cái bản thân cái game, mà có thể nó nằm ở cái người sử dụng. Nếu như mình mà sử dụng không đúng cách thì đương nhiên là cái kết quả của nó có thể nó là một cái kết quả xấu. Thì quan điểm của mình nó cũng đơn giản lắm. Game thì nó là một cái về entertainment, giải trí, nó phục vụ một cái nhu cầu giải trí của con người. Nếu như mình sử dụng nó hợp lý thì nó là hợp lý, nó là cái tốt. Tuy nhiên cũng phải nói thêm một chút là về Amnos, thì Amnos không định vị mình là một công ty game, mà Amnos định vị là một công ty công nghệ âm nhạc, chỉ mượn những cái hay của game. Cái hay của game nó làm cho mọi thứ nó trở nên là đơn giản, nó fun, nó vui. Cái yếu tố gây nghiện ở đây, nếu như mình sử dụng nó hợp lý thì nó rất là tốt. Tại sao mình không sử dụng cái yếu tố gây nghiện đó vào cái việc là giúp mọi người có thể học nhạc một cách rất là fun, rất là vui, thay vì học theo một cái cách truyền thống nó rất là boring, nó rất là nhàm chán. Thì game âm nhạc ở Amnos cũng vậy. Game chỉ là một cái công cụ, một cái phương tiện mà Amnos muốn mượn để giúp mọi người có thể dễ dàng tiếp cận với âm nhạc, có thể dễ dàng enjoy về music. Bởi vì không phải mình là một người may mắn nhá, mình được học nhạc từ bé, mình có thể chơi nhiều nhạc cụ khác nhau, nhưng mà đâu phải ai cũng có thể may mắn như mình. Có nhiều người họ thích chơi nhạc, nhưng mà nó phức tạp quá. Bây giờ mình mượn những cái hay của game, mượn những cái yếu tố gây nghiện của game để giúp mọi người có thể dễ dàng enjoy music. Em hiểu rồi. Có thể là em hiểu nhầm. Em hiểu nhầm. Thực ra Amnos không phải là công ty về game âm nhạc, mà công ty về công nghệ âm nhạc, và sử dụng những cái yếu tố gamification, là yếu tố của game để có thể giúp cho người dùng cảm thấy giải trí hơn, dễ sử dụng hơn, đơn giản hơn, để học thêm về âm nhạc, hoặc là để enjoy, tức là thưởng thức âm nhạc. Thì có một chút sự thay đổi về góc nhìn ở đây. Vậy thì cho em hỏi một chút là đối với anh Bình, bây giờ Amnos mình có bao nhiêu nhân viên rồi ạ? Hiện tại là khoảng 200 người. 200 người thì làm thế nào để anh Bình có thể thu hút được rất nhiều nhân tài về mặt công nghệ, về mặt sản phẩm tới làm việc cùng với Amnos?
tại vì câu hỏi này em hay hỏi một số doanh nhân trên chương trình, bởi vì thực ra cái ngành về công nghệ ở Việt Nam để có thể tuyển dụng nhân tài nó rất là cạnh tranh. Không biết là anh Bình có đồng ý với ý kiến đó hay không? Và để tuyển dụng nhân tài công nghệ thì nó luôn luôn đòi hỏi một cái chiến lược đặc biệt về mặt con người để có thể thu hút. Thì em rất là tò mò, không biết là Amos dùng chiêu gì ngoài âm nhạc ra. Có thể âm nhạc là yếu tố chính. Nói chung là không phải là khó, mà là quá khó. Thế mà hôm trước có một anh, không phải anh này em quên mất tên rồi, nói là rất dễ. Ok, mình nghĩ là cái đấy thì nó luôn luôn challenge, luôn luôn challenge. Đặc biệt là những cái thứ mình làm thì nó gọi là đao to búa lớn, gọi là rất thích mình làm thứ lớn và vĩ đại, thì là càng cần nhân tài. Chứ mà nhân tài thì rõ ràng là cũng không đơn giản, bởi vì là ai cũng sẽ có cái ước mơ, ai cũng có cái mục tiêu riêng. Cho nên đối với mình thì đấy là một cái nó không hề dễ dàng, rất là khó. Cho nên để mà có được nhân tài thì mình nghĩ là cái thứ nhất là mình phải sell được cái vision của mình. Tức là mình phải có một cái tầm nhìn rõ ràng và phải cho mọi người nhìn thấy được là mình có thể tạo ra được một cái ảnh hưởng lớn trên thế giới như thế nào. Và cái đó càng ngày thì mình càng sâu được cái đó, càng sâu được là mình có thể làm được. Cái tầm nhìn lớn rồi, nhưng mà tầm nhìn lớn mình cũng phải chứng minh được là mình cũng phải chứng minh được có thể làm ra tầm nhìn đấy, đúng không ạ? Chứng minh được là mình có khả năng làm được. Thì mọi người sẽ nhìn thấy được một cái cơ hội cho bản thân mình, cơ hội được tạo ra giá trị, cơ hội được phát triển bản thân. Một công ty mà có thể grow tốt thì đương nhiên cũng gắn liền với cái khả năng grow của cá nhân. Thì là trong vòng 6 năm qua thì Amnos có thể nói cũng là một trong những công ty mà có cái tốc độ tăng trưởng nhanh nhất. Mình nghĩ cũng không chỉ là ở Việt Nam, mà kể cả trên cái phạm vi trên thế giới thì vẫn là một trong những công ty tốc độ tăng trưởng nhanh. Thế cái đó chính là cái điểm khác biệt. Và ở đây là cái phạm vi ảnh hưởng ở đây là global, không chỉ là ở Việt Nam. Có nghĩa rằng là cái giấc mơ của mọi người gần như là không bị giới hạn. Không bị giới hạn, bởi vì chỉ phụ thuộc vào anh mơ lớn tới đâu và khả năng của anh tới đâu thôi. Bởi vì nó không chỉ giới hạn ở Việt Nam, không chỉ giới hạn ở Đông Nam Á, mà nó là toàn cầu. Thì mình nghĩ đấy là một trong những cái điểm key. Ngoài ra thì mình cũng sẽ cần phải tạo một cái văn hóa, một cái bản sắc riêng. Một cái văn hóa, một cái bản sắc riêng. Em đoán là văn hóa và bản sắc của Amnos chắc là sẽ xoay quanh câu chuyện về âm nhạc, đúng không? Anh có thể kể một chút về câu chuyện âm nhạc ở Amnos được không ạ? Nó cũng đơn giản thôi. Em thấy trên Facebook mọi người thấy lúc nào cũng everyone can music, và thấy nhân viên của Amnos chơi nhạc này, rồi hát này, rồi tham gia những hoạt động về âm nhạc rất là nhiều. Liệu người ta có phải là một người mà yêu âm nhạc thì mới vào được Amnos hay không? Thực ra theo mình thì không phải là ai yêu âm nhạc thì mới vào Amnos, bởi vì cá nhân mình nghĩ là một cách tự nhiên á. Nhưng mà em nghĩ là không có ai không yêu âm nhạc nhỉ? Đúng rồi, chính xác. Bây giờ tìm ra cái bản chất là cái âm nhạc là một cái mình nghĩ là ai cũng yêu thôi. Cho nên là khi mà ở Amnos thì làm thế nào để mình gọi là mình thức tỉnh cái tình yêu âm nhạc đấy nhiều hơn một chút so với thông thường. Cho còn mình nghĩ là bản chất là trong nội tại trong mỗi con người á là đều yêu âm nhạc, bởi vì cái âm nhạc nó hay, nó đẹp mà. Nó giúp mọi người relax, nó giúp mọi người show cái cảm xúc vui buồn của mọi người, nó show cái cá tính của mọi người, nó truyền cảm hứng. Nó là cái ngôn ngữ chung giúp mọi người kết nối với nhau. Cho nên mình nghĩ là ai cũng yêu âm nhạc thôi. Thì cho nên là chủ yếu làm thế nào mà Amnos lan tỏa được cái tình yêu đó, và đưa cái âm nhạc vào cái hàng ngày, vào cái đời sống của mỗi người trong công ty Amnos hàng ngày, cảm thấy nó như là một phần của mình. Tuyệt vời ạ. Bây giờ không nói chuyện Amnos nữa, nói chuyện anh Bình. Thì trong rất là nhiều năm vừa qua, từ những năm 2004 khi anh bắt đầu khởi nghiệp tới bây giờ, mình trải qua nhiều cái thất bại và cũng trải qua nhiều thành công. Thì bài học lớn nhất của anh về kinh doanh là gì? Anh có thể kể một câu chuyện để dẫn tới bài học đó cũng được, hoặc là một số những triết lý hoặc là nguyên tắc của anh, để mà mình có thể
trở thành một doanh nhân thành công hay trở thành một người lãnh đạo thành công là gì ạ? Bài học thì cũng nhiều ha, nhưng mình nghĩ là có một số cái bài học chính. Cái thứ nhất là về cái sự ám ảnh khách hàng. Cái sự ám ảnh khách hàng. Ám ảnh về khách hàng. Tức là những cái ngày đầu á, gần như là mình không có cái đó. Và mình cũng chỉ thuần túy là làm ra những cái sản phẩm mình nghĩ rằng là nó hay ho, nó tạo ra giá trị. Nhưng mà thực ra là mình không hiểu gì về khách hàng cả. Mình nghĩ là cái sản phẩm này nó hay, nhưng mà bản chất là cuối cùng chẳng có ai dùng nó. Cái sản phẩm đầu tiên của mình là một cái ứng dụng chơi piano bằng bàn phím máy tính. Mình làm xong mình thích lắm. Mình chơi nó bởi vì là bình thường mình muốn chơi piano thì phải sử dụng một cái piano thật to đùng. Bây giờ mình biến một cái bàn phím máy tính thành một cái chiếc piano, mình có thể sử dụng bất kỳ khi nào. Ý tưởng nghe có vẻ rất hay. Nghe có vẻ rất hay, mình khoái lắm. Mình làm xong mình sướng lắm. Mình nghĩ là cái này chắc là nhiều người thích lắm đấy. Nhưng thực ra cuối cùng là chẳng có ai sử dụng hết. Bởi vì nó khó quá. Bởi vì để chơi được cái ứng dụng đó là cái thứ nhất là người ta phải biết chơi piano từ trước cơ. Ok. Bởi vì là nó rất khó. Cái thứ hai á, chơi piano mà trên bàn phím máy tính nó còn khó hơn cả trên piano thật nữa cơ. Tức là dành cho những người mà trình độ âm nhạc rất là cao rồi, còn rất là thành thạo đánh máy nữa. Cho nên là phức tạp quá. Đây là cái bài học đầu tiên nhá. Cái bài học đó là cái bài học đầu tiên, nhưng nó đi với mình, gọi là đi suốt á. Từ đó là cái ám ảnh khách hàng của mình á, gần như là luôn phải cố gắng hiểu khách hàng mình là ai, cái hành vi của họ là như thế nào, họ thích cái gì, họ yêu cái gì, họ sử dụng sản phẩm vào thời gian nào, buổi tối hay buổi ngày, họ chơi với ai, họ chơi với bạn bè hay là họ chơi với bố mẹ. Đó thì là cái sự ám ảnh khách hàng. Bài học thứ hai thì liên quan tới con người, về việc build team. Bởi vì cái lúc mà mình muốn phát triển công ty lớn mạnh hơn nữa thì rõ ràng chắc chắn là mình không thể đi một mình, không thể đi với một vài người. Mình phải xây dựng team giỏi. Thì thực ra cũng có những cái thời điểm là cụ thể là trong năm vừa rồi á, cũng là một năm mà cũng mang lại cho mình khá nhiều bài học. Tức là mình chọn khá nhiều người giỏi, rất là giỏi, tuy nhiên không phù hợp. Như vậy là cái bài học ở đây phải là cái right person, right position, right time. Tức là kể cả là mặc dù là talent đi nữa cũng chưa chắc là fit. Và không chỉ là về mặt chuyên môn, về mặt tài năng chuyên môn, mà còn cả về mặt culture, có fit với mình về mặt văn hóa hay không. Thì đấy là một cái bài học rất là quan trọng. Và em còn một câu hỏi cuối cùng em hay hỏi khách mời của chương trình là bởi vì chương trình của chúng ta tên là Vietnam Innovators, là những nhà đổi mới ở Việt Nam, thì anh Bình định nghĩa innovation, tức đổi mới là gì và nó không phải là gì ạ? Thực ra cái cách mình định nghĩa về đổi mới nó đơn giản lắm, nó không cao siêu hay hàn lâm gì đâu. Đối với mình là đơn giản, đó là bất kỳ cái gì mà có thể mang lại nhiều giá trị và có sức ảnh hưởng lớn tới cộng đồng, tới xã hội, mang lại nhiều giá trị cho khách hàng. Nó không mang tính hàn lâm nhưng mang tính triết lý, đúng không? Cái định nghĩa rất là hay. Thực ra thì định nghĩa innovation mọi người đều có thể Google và tìm ra được ngay câu trả lời. Tuy nhiên là mỗi một lần khách mời của chương trình lên với Vietnam Innovators thì mỗi một người có một câu trả lời rất là khác nhau, và câu trả lời nào cũng rất là thú vị. Cảm ơn anh Bình đã dành thời gian cho chương trình Vietnam Innovators ngày hôm nay. Thực ra câu chuyện của Amanos là một câu chuyện mà truyền cảm hứng cho rất là nhiều các cái thế hệ doanh nhân khởi nghiệp tại Việt Nam hiện tại bây giờ, và em nghĩ là cả trên thế giới nữa, nếu như mọi người biết được tới câu chuyện của Amanos. Và hy vọng là Amanos sẽ luôn luôn phát triển được tầm nhìn của mình, trở thành một hệ sinh thái về tương tác âm nhạc và mang tới niềm vui cho nhiều tỷ người trên thế giới. Cảm ơn anh. Cảm ơn em. Cảm ơn khán giả của chương trình Vietnam Innovators đã dành thời gian lắng nghe những câu chuyện cũng như những tâm sự về thành công và thất bại của những nhà đổi mới tại Việt Nam trong chương trình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình tiếp theo. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn GeoHealth Việt Nam, nhà tài trợ và đơn vị hợp tác sản xuất cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong số những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á.
GeoHealth nổi tiếng với dịch vụ khám chữa bệnh tại nhà cùng đội ngũ y bác sĩ chuyên nghiệp và phổ biến với mô hình phòng khám thông minh mới có trụ sở tại M Plaza Sài Gòn. Nếu bạn quan tâm tới lĩnh vực công nghệ và chăm sóc sức khỏe thì GeoHealth chính là một trong những địa chỉ phòng khám đáng tin cậy nhất.